những cái lời chỉ dạy của Đức Thế Tôn rất rõ ràng. Mình là người tu á, thì mỗi cái cử động của cơ thể là mình phải có ý thức, phải có chánh niệm, đi tới đi lui, nhìn trước nhìn sau, cúi xuống duỗi lên. Bây giờ con xoay trở lại đi, bây giờ con đâm rơi, giả bỏ làm đâm rơi cái viết xuống dưới đất mà có chánh niệm, rồi sau đó con cúi xuống lượm lên, và cúi xuống lượm lên. Trong chánh niệm cúi xuống thì biết rằng mình đang cúi xuống, mình nắm lấy cái bút thì biết rằng mình nắm lấy cái bút, và đứng dậy thẳng thì biết rằng mình đứng dậy thẳng. Cúi xuống mình biết là mình đang cúi xuống, lượm cái đó vào tay biết là mình lượm vào cái đó tay, đứng dậy biết là mình đang đứng dậy. Đó là sự thực tập chánh niệm. Vì vậy cho nên khi mà quý vị làm việc trong bếp á, một người thì quý vị cũng phải làm như vậy. Mở nước ra phải mở trong chánh niệm, lấy củ cà rốt ra phải lấy trong chánh niệm, mà cầm cái dao lên phải cầm cho chánh niệm, và gọt củ cà rốt phải gọt cho chánh niệm. Cho nên nhà bếp là một cái thiền đường. Khi mình đi vào nhà bếp là mình biết rằng cái chùa này nó có tu hay là không có tu liền. Mà khi đi vào trong nhà bếp mà thấy 6 người đang làm việc như vậy, người nào cũng chánh niệm, cầm củ cà rốt thì biết là cầm củ cà rốt, vặn nước thì mình biết là vặn nước, thì mình thấy trong nhà bếp nó có một cái năng lượng rất lớn. Đi vào nhà bếp mà mình thấy cái năng lượng của chánh niệm nó thấm vào trong con người của mình. Cho nên nhà bếp cần phải sắp đặt, cần phải trang trí như thế nào để cho nó phù hợp với là cái tinh thần thực tập này, tức là một cái đạo tràng để thực tập chánh niệm. Và vì vậy cho nên trong nhà bếp mà chúng ta cũng có thể đốt nhang bữa sáng, trước khi đi vào, trước khi khởi sự làm thức ăn sáng, chúng ta có thể đốt nhang. Chúng ta có thể có một cái bàn thờ nhỏ ở trong nhà bếp, và chúng ta tới tập xá cái bàn thờ đó, chúng ta rút ra một cây nhang và chúng ta bắt đầu đốt cái nhang đó trong chánh niệm, rồi chúng ta dâng cái nhang đó lên, và chúng ta bắt đầu một ngày làm việc ở trong nhà bếp với cái hành động đốt nhang đó trong chánh niệm. Và cố nhiên trong nhà bếp chúng ta có thể có một bình hoa. Và chúng ta phải làm thế nào để nhà bếp trở thành một cái đạo tràng tức là practice center, một cái thiên đường. Trong nhà bếp của mình ở xóm mới, có một vị nào đã treo lên một cái tấm bảng để là tôi đang làm gì đó, what I am doing, thì đó là một tiếng chuông. Mình đang làm cái gì đó, hay là mình đang theo dõi những cái lo lắng, những cái buồn khổ, những cái quá khứ, cái tương lai của mình mà mình không có thực sự thực tập chánh niệm. Tại vì theo cái phương pháp thực tập chánh niệm này thì cắt cà rốt đó là phải cắt cà rốt trong chánh niệm. Cái thân mình và cái tâm mình phải hoàn toàn có mặt với cái củ cà rốt. Nếu không củ cà rốt nó sẽ tủi lắm. Tại vì nó đang ở chùa và mình cũng đang ở chùa. Và vì vậy cho nên mình và củ cà rốt phải thật sự có mặt ở trong bếp.
Và trong Đạo Tràng Mấy Thôn thì chúng ta thường khuyến khích rằng trong nhà bếp là luôn luôn nên có một cái chuông chánh niệm, mà thỉnh thoảng có một tiếng chuông chánh niệm, mọi người dừng lại để thở, mỉm cười và nhìn nhau. Hay là trong nhà bếp nó có một cái đồng hồ cứ mỗi 15 phút có âm nhạc đánh lên, và khi mà âm nhạc đánh lên thì mọi người đều ngừng lại để thở, để mỉm cười và để trở về chánh niệm, giúp cho cái công việc của mình nó được diễn biến trong cái sự thực tập. Tại vì làm bếp tức là thực tập. Rồi khi mà chúng ta chấp tác ở ngoài trời thì chúng ta cũng phải làm theo tinh thần đó. Tại vì cái khác nhau duy nhất giữa một tu viện và cuộc đời bên ngoài là chỉ cái đó mà thôi. Tại bên ngoài họ cũng nấu ăn, họ cũng tắm giặt, họ cũng làm việc. Và bên trong tu viện chúng ta cũng nấu ăn, chúng ta tắm giặt, chúng ta làm việc. Nhưng mà nếu chúng ta không có cái thực tập chánh niệm của kinh niệm xứ này thì thử hỏi có cái gì khác giữa chúng ta và ngoài đời không? Mà tại Mai Thôn Đạo Tràng mỗi mùa hè, thỉnh thoảng chúng ta hay bị hấp dẫn bởi một ý tưởng là mình nên thuê một người nấu ăn chuyên nghiệp tới để cho các thầy, các sư cô, các Phật tử, các giáo thọ nhẹ bớt. Nhưng mà sau khi suy đi nghĩ lại thì không có ai đồng ý cả. Tại vì mình có thể thuê một ông cook professional, nhưng mà ông ta tới, ông ta đâu thực tập. Và trong khi ông làm như điên thì tôi là làm giỏi, nhưng mà cái không khí tu học ở trong chùa nó nát bét hết. Tại vì giữa những người tu chánh niệm tự nhiên có một cái ông không tu chánh niệm gì hết, và cái điều đó nó có tính cách phá hoại, destructive rất nhiều. Vì vậy cho nên chưa bao giờ chúng ta bị cái cái temptation đó nó điều khiển. Ở trong cầu tiêu cũng vậy. Khi đi vào trong cầu tiêu thì cầu tiêu của mình cũng trở thành ra một cái đạo tràng. Cầu tiêu hay là phòng tắm. Vì vậy cho nên tại các thiền viện, trong phòng tắm cũng có một bình hoa. Ở trong cầu tiêu cũng có một bình hoa. Nghĩa là trong phòng tắm và cầu tiêu chúng ta cũng phải thực tập chánh niệm. Khi rửa mặt, khi rửa chân, khi tắm, khi kỳ cọ, hay là khi đi cầu, chúng ta đều phải thực tập chánh niệm cả. Đây là nội dung của cái đoạn kinh này. Khi mà các vị sa di ni mới họ học cái thi kệ chánh niệm, cái thực tập chánh niệm và những cái thiên uy nghi trong lực, thì họ có thể không biết rằng tất cả những cái thi kệ chánh niệm đó và những cái thiên uy nghi đó là để mà thi hành cái điều của Đức Thế Tôn đã dạy ở trong kinh này. Mỗi cử động, mỗi cái tư thế của thân thể đều phải được đặt dưới ánh sáng của chánh niệm hết. Và nếu mình thành công hay không trong sự tu học là do chỗ này. Tại khi mình nắm được thân rồi thì bắt đầu mình nắm được tâm. Mình nắm được thân tâm rồi đó thì mình làm chủ, và từ đó nó mới có sự chuyển hóa. Mình nắm lấy nó, mình làm bạn với nó, mình trở thành một với nó. Và vì vậy cho nên chánh niệm mới có thể thấm vào và chuyển hóa được cái thân và cái tâm của mình. Và không nắm được thân thì khó mà nắm được tâm lắm. Và vì vậy cho nên niệm thân là cái sự thực tập đầu tiên. Khi mà mình đi mà mình không nắm được từng cái bước chân của mình ở chùa 5 năm rồi mà vẫn chưa nắm được từng bước chân của mình thì thử hỏi làm sao mình nắm được cái tâm của mình. Mà khi mình nắm được cái bước chân của mình rồi thì tất nhiên là mình nắm được tâm của mình. Tại vì thân cái tâm nó là một khối. Giờ mình có học thuộc tam tạng kinh điển đi nữa mà mình chưa nắm được cái hơi thở của mình, chưa nắm được cái bước chân của mình, chưa nắm được cái cử động của mình, thì cái sự học thuộc tam tạng kinh điển đó nó không có đưa mình đi tới đâu hết. Do đó cho nên mình phải hạ thú công phu.
Cái người mà có thực tập chánh niệm trong 4 cái tư thế đi đứng nằm ngồi, cái người mà có thực tập chánh niệm trong mỗi cái động tác của cơ thể, thì người đó bắt đầu có định và có tuệ. Tại vì người đó đã có niệm, định và tuệ. Người nào mà thực tập giới luật và uy nghi là người đó đang thực tập niệm. Và thực tập niệm thế nào cũng có định và có tuệ. Và có niệm, định, tuệ thì có sự chuyển hóa.